chào tất cả các em thân yêu. Chào mừng các em đến với kênh của chị của ngày hôm nay. Chị đã sưu tầm được một bức tranh liên quan đến một nhân vật vô cùng đáng yêu của một bộ phim hoạt hình đình đám. Đó chính là Pony trong My Little Pony trong làng điện ảnh quốc tế. Pony được biết đến là một chú ngựa xinh xắn và đầy dễ thương. Đây cũng chính là nhân vật tạo nên sự thành công vang dội của bộ phim và từ đó được rất nhiều các em thiếu nhi và khán giả yêu thích. Sẽ còn gì tuyệt vời hơn khi một chú ngựa vô cùng dễ thương xuất hiện trong bộ tranh của chúng mình, và chúng ta cùng bắt đầu tô những hình ảnh ngộ nghĩnh nhất của chú ngựa Pony đủ các sắc thái và màu sắc này các em nhé. Bộ phim My Little Pony hay còn dịch là Pony bé nhỏ là một bộ phim hoạt hình các bạn nhỏ yêu thích, và hình ảnh tuyệt đẹp của bộ phim đã gây ấn tượng với rất nhiều khán giả, đặc biệt là các em thiếu nhi. Chú ngựa Pony tô màu xinh xắn lại dễ thương, rất được lòng các bạn nhỏ. Pony là những nàng ngựa đến từ xứ sở thần tiên, được biết đến với hình dáng, màu sắc rất đẹp mắt. Mỗi nàng ngựa là một màu khác nhau và tính cách cũng khác nhau. Nàng ngựa Pony xinh đẹp hôm nay của ngày chúng ta có tên là Rainbow Dash. Nàng có một mái tóc và bộ đuôi màu rainbow, màu sắc cầu vồng rất là đẹp và bộ cánh trắng tinh giống như là thần tiên. Chúng ta cùng tô mái tóc cho Pony nhé. Để tô được mái tóc của Pony thật là đẹp, chị sẽ dùng những màu sắc như sau: màu tím, màu xanh lá cây, màu vàng, màu cam, màu đỏ để có thể tạo được sắc màu cầu vồng cho bộ tóc của Pony thêm đẹp. Chúng ta sẽ làm tương tự cho phần đuôi của Pony. Để tạo được màu tím, chúng ta sẽ lấy bọt slam màu đỏ và bọt slam màu xanh dương, sau đó chúng ta sẽ trộn với nhau. Sau đó hỗn hợp này sẽ tạo ra một màu tím đó các em nhé. Chúng ta sẽ lấy lần lượt từng màu và lấy một phần nhỏ để bức tranh của chúng ta sẽ trở lên đẹp hơn các em nhé. Pony Rainbow Dash có thân hình màu xanh dương, tuy nhiên chị lại thích tô màu hồng, nên chúng ta thử màu này xem con Pony của chúng ta sẽ như thế nào nhé. Tiếp đến là đôi cánh thiên thần của Pony, đôi cánh màu trắng các em nhé.